anh và em ta đã thành gia đình do dưới vương. Em đừng lo, anh tự biết trách nhiệm với LA. Anh sẽ nuôi bên em cho dù thế nào. Vợ chồng ta là sẽ mang chung một mái nhà. Cảm ơn em đã tin anh bao năm qua nè bà ơi vui. Anh sẽ cố gắng hết sức để bảo vệ lấy ước thề. Trong tương lai con chúng ta cho dù gái trai thì bao nhiêu tôi hạnh phúc về chẳng chi danh bằng. Này cảm ơn nhé bà ơi, này cảm ơn nhé bà ơi. Em bên anh dù bao nhiêu ngô đâm thì anh vẫn tâm trong lời khó khăn. Thương này cảm ơn nhé bà ơi, này cảm ơn nhé bà ơi. Bao nhiêu tôi dành cho em cả đôi, anh dành cho cháu cho em chục thôi.